Bôn khao cạnh nó không làm. Chú bà lạ đài. Chú bà lạ đài nạ. Con ảy. Ây mẹ nạ. Ây mẹ nạ. Ây tế. Con cài gì. Ừ mẹ. Ây mẹ à. Cứ cho ngào vào đây. Bỏ lên mươi bốn thì anh chanh mà cái này mà. Chanh mà. Mà kẹt lên cho môi đi ôm mà. À Lida kẹt lên nha, ta ngợp tới. Chanh mà ngợp mà. Ngợp chanh mà không? ไอ้เด้ออ่ะอ่ะอ๋ออ่ะตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่อ้อยอ่ะตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่นะอืมอ้าวมันโตๆใหญ่ใหญ่นะอ้าวอ่ะอ่ะอ่ะอ่ะอ่ะอืมเฮ้ยเจ้ามาเกะมาเจ้ามาเกะนี่คนคุยเลยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยไป